Anh có đề cập tới việc Đại học Mỹ thuật Công nghiệp đã kế thừa khung chương trình đào tạo cơ bản từ trường phái Bauhaus, một hệ thống lý thuyết mà anh vẫn duy trì xuyên suốt trong cả công tác giảng dạy lẫn thực hành sáng tạo cá nhân của mình. Những tư tưởng cốt lõi của Bauhaus đã được anh vận dụng như thế nào trong hội họa? Đặc biệt, sự giao thoa giữa tư duy tạo hình hiện đại, lý tính của phương Tây và chất liệu sơn mài truyền thống, giàu tính biểu cảm của phương Đông đã tạo nên diện mạo riêng biệt trong tác phẩm của Trịnh Tuân ra sao? Năm 1978 thì khi bọn tôi bắt đầu là học năm thứ nhất của trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp, đó là nhà trường đã đưa cái chương trình Bauhaus do một số các sinh viên của nhà trường trước đấy đã từng sang Đức để học cái chương trình này, và khi các sinh viên đã quay trở về trường thì họ đã đưa cái chương trình này vào giảng dạy. Cái khóa của chúng tôi là khóa 1979-1985 ấy, là cái khóa đầu tiên được học cái chương trình Bauhaus này. Thực chất ra cái trường mỹ thuật công nghiệp nó là một trường design, tiền thân của Đại học Mỹ thuật Công nghiệp thì nó là một cái trường nghề dạy các sinh viên làm những cái nghề truyền thống. Đó là một cái chương trình mỹ thuật kết hợp với thiết kế. Sau này thì khi trở thành cái trường cao đẳng mỹ thuật công nghiệp ấy, thì đã có một số cái chương trình giảng dạy. Chương trình này thì đa phần từ Nga sang. Và cái chương trình của Nga thì nó cũng có một cái yếu tố rất là tốt, đào tạo rất hàn lâm. Nhưng mà từ khi có cái chương trình Bauhaus vào trường thì nó đã tạo ra một cái diện mạo khác cho một cái lứa học sinh mới. Chương trình Bauhaus này họ có những cái đề cương giáo trình giáo án một cách rõ ràng và rất là khoa học. Sau những cái năm đó thôi thì tôi ra trường và tôi được ở lại trường để làm công tác giảng dạy. Thì những cái năm sau tiếp theo thì trường mỹ thuật công nghiệp vẫn có những cái sự trao đổi về đào tạo với trường Halle, cũng là một cái trường mỹ thuật công nghiệp theo cái phương pháp của khối xã hội chủ nghĩa. Các giáo viên, các giáo sư của trường Halle vẫn thường xuyên sang để dạy cho các giảng viên chúng tôi học những cái lớp nâng cao đấy. Thế và tất cả những cái kiến thức từ khi mình là sinh viên đến khi mình là giảng viên và mình được tiếp cận với các chuyên gia từ Đức sang thì tôi có một cái tư duy khác. Vì tôi học nghệ thuật tạo hình từ nhỏ cho đến khi vào trường mỹ thuật công nghiệp. Nên là tôi nghĩ rằng là tôi đã có một cái may mắn, một cái lợi thế là mình tiếp thu được cả hai cái luồng, hai cái phong cách khác nhau. Thứ nhất là một cái phong cách hội họa hàn lâm châu Âu đấy. Và cái phong cách thứ hai là cái phong cách mà design hiện đại, bắt đầu từ Bauhaus. Tôi vẫn dùng hai cái vốn đấy coi như một cái hành trang cho cái quãng đường đi nghệ thuật của mình. Anh từng giảng dạy môn lịch sử design ở trong trường mỹ thuật Việt Nam. Anh có thể chia sẻ thêm cho em biết về cách mà anh đã dạy cũng như là cách mà anh đã thu thập dữ liệu thông tin để làm thành những tài liệu cho các bạn sinh viên thời đó? Mọi người vẫn cứ biết đến một Trịnh Tuân là một nghệ sĩ tạo hình chuyên về chất liệu sơn mài. Nhưng mọi người cũng ít biết đến một cái điều là tôi là một cái người làm thiết kế. Bởi vì cái ngành nghề mà tôi được học ở trong trường mỹ thuật công nghiệp là ngành thiết kế công nghiệp. Trường Bauhaus thì họ xây dựng trên cái chương trình là nó nói là Art and Craft is the new union, thủ công mỹ nghệ và nghệ thuật nó là một cái tổ hợp mới. Bên cạnh cái việc mà học những cái kiến thức hội họa mới thì chúng ta phải nắm vững được các cái kỹ năng của cái việc mà sử dụng các chất liệu. Một giảng viên dạy về mỹ thuật và một giảng viên bên cạnh đấy luôn luôn dạy về mặt vật liệu. Vật liệu ở đây ví dụ như sơn mài thì phải là một người chuyên về sơn mài, giỏi về sơn mài, dạy cái chất liệu sơn mài đấy, đi song song cùng một thầy dạy về nghệ thuật hội họa. Cái kinh nghiệm của mình là mình đi và mình quan sát. Khi chúng ta chưa hiểu nó hết thì chúng ta không thể đẩy nó lên được một cái đỉnh cao khác hoặc là đưa cho nó một cái hình ảnh mới cho cái sản phẩm đó. Tôi cũng có được cái cơ hội xuất ngoại tương đối sớm so với một số các nghệ sĩ giảng viên đương thời cái đời đó. Lần đầu tiên tôi xuất ngoại là năm 1997. Năm đó thì tôi được mời sang một cái sự kiện nghệ thuật ở bên Đức. Và lúc này thì Đức đã thống nhất rồi. Trong các cái cuộc đi đấy thì tôi dành rất nhiều thời gian cho nghiên cứu về những cái gì mà mình đang thực hành ở trong trường. Có những cái kiến thức để mình truyền tải cho sinh viên. Tôi ghi chép bằng hình ảnh, ghi chép bằng cái cảm nhận của mình cũng như là mua sách vở. Lấy nó làm cái phương tiện để giáo dục, dạy cho các học trò. Quan trọng nhất nữa là cái người mà làm design ấy, là phải hiểu được cái phong cách sống. Anh làm việc cho một đối tượng nào thì anh phải hiểu được cái phong cách sống của cái đối tượng đó hoặc là của một cái tầng lớp đó.
chúng ta có thể làm một cái sản phẩm thủy tinh, Ừ. hoặc là chúng ta có thể làm sản phẩm gốm. Việc đầu tiên chúng ta phải hiểu tính chất lý tính, hóa tính của nó. Mỗi họa sĩ sơn mài sẽ có những thủ thuật cùng với bảng màu riêng. Trong bức Ngoại ô xa vắng tại triển lãm Những ký ức tĩnh lặng, không dừng ở những sắc son then vàng, anh sử dụng bảng màu sáng có những gam lục, tím, cam cùng một cách ly màu giải theo sợi chiều ngang cùng cách sắp xếp vỏ trứng. Nhìn một cách toàn thể, tranh của anh xuất hiện những sắc độ lạ từ xanh lạnh, tím mận tới những giải màu trung tính phức tạp. Các cái sắc thái màu xám trung tính, nóng và lạnh. Anh đã thực hiện những thử nghiệm hay kỹ thuật mài chồng lớp như thế nào để đạt được những sắc độ đó mà vẫn giữ được độ sâu của sơn ta? Việc đầu tiên, cái thế mạnh của tôi là một cái bảng màu. Sau đó cái thứ hai mới là đến hình. Hình thì tôi cũng học từ những cái kiến thức của Bauhaus. Bởi vì bản thân cái chất sơn nó đã là màu nâu rồi. Cho nên khi mình pha bất cứ một cái loại màu nào đó vào những cái màu nâu đấy thì không bao giờ cái màu nó ra sẽ được tươi sáng như những cái chất sơn khác. Những cái bước kỹ thuật để cho nó ra những cái đó ấy. Thì việc đầu tiên là màu, tức là người. Tôi thì là cái người mà lại phù hợp với lại những cái gam màu trầm hoặc là trung tính. Trong cái chương trình triển lãm ở VCCA và với cái tựa đề là Như những lớp phù sa ấy, thì bản thân cái chữ phù sa đây chúng tôi cũng chọn. Vì phù sa là cái gì đó nó rất nâu, nó trầm và rất là lắng đọng. Thường khi chúng ta nhắc đến sơn mài thì người ta hay nhắc đến là vàng rồi bạc rồi những cái sự lấp lánh của chai hay là của trứng, hay là những cái rực rỡ của những cái kim loại được ẩn dưới những cái lớp sơn. Thì tôi lại không làm theo cách đó. Tôi lại làm nhiều lớp và tôi lấy những cái màu ở dưới lên. Cho nên tôi vẽ ở trên những cái tác phẩm của tôi thì gần như là ngẫu hứng. Những cái hòa sắc ở trên đó cũng là ngẫu hứng, nhưng mà ngẫu hứng có một chủ định. Và thường thì khi mà tôi làm việc thì tôi không phác thảo. Tôi cứ thả cái tinh thần của mình theo cái cảm xúc. Có thể nói là cái chất liệu nó đang dẫn dắt mình đi. Vậy thì trong bối cảnh các loại sơn nhập hay là sơn công nghiệp đang dần trở nên phổ biến hơn nhờ tính tiện dụng và ổn định, anh vẫn kiên định lựa chọn sơn ta, một chất liệu vốn nổi tiếng là khó chiều và chịu sự chi phối khắc nghiệt của thời tiết. Nó là một cái tạo người. Và mình thấy cái chất liệu sơn ta đấy nó đưa cho mình cái mà mình đang hứng khởi và mình thấy nó phù hợp với cái hướng nghệ thuật mà mình đang đi. Việc thứ hai là tôi cũng có tham gia nhiều triển lãm ở trong nước và quốc tế chuyên về cái chất liệu sơn truyền thống này. Và đặc biệt thì tôi là một thành viên ở trong cái hiệp hội nghệ sĩ sơn mài quốc tế. Và cái hiệp hội này đã có ra đời trên 20 năm và được cái sự tài trợ của chính phủ Nhật Bản. Trên thế giới người ta cũng đang bảo tồn cái loại sơn này. Và lúc đó tôi mới thấy rằng là cái đó là một cái chất liệu rất quý. Không chỉ cho tranh mà nó còn là một cái giá trị truyền thống của một quốc gia. Và tôi dạy ở trường nghệ thuật công nghiệp cho đến khi nghỉ chế độ thì là 37 năm. Thì tôi có nhận ra một điều rằng là càng ngày sinh viên vào những cái ngành mà mỹ thuật truyền thống là càng ít, mà đặc biệt là sơn mài. Và tôi muốn thông qua cái việc làm của mình ấy, để cho các bạn trẻ hiểu được là cái giá trị của cái sơn ta mà trong giới chúng tôi thì gọi là quốc họa của Việt Nam. Chính vì thế mà năm nay là Biennale Venice lần thứ 61 thì Việt Nam lần đầu tiên tham gia xuất hiện bằng các tác phẩm sơn mài. Anh thường sử dụng hoặc là có ý để bỏ trống những khoảng không gian rất là lớn, đẩy nhân vật vào một góc hoặc tạo ra sự mất cân bằng có chủ đích. Mối quan hệ giữa hình và nền là hai cái là một cái yếu tố mà quan trọng nhất. Nó quyết định đến cái bố cục của mình. Những cái phong cảnh mà nó mang cái tính đại cảnh, có những cái khoảng để cho người ta diễn những cái khoảng trống. Vẽ phủ đầy lên một tác phẩm ấy thì dễ hơn là làm những cái khoảng trống trong tranh. Tôi thì tôi cũng có học một chút về âm nhạc, đặc biệt là trong nhạc cổ điển ấy. Cái khoảng trống nó cũng là một nốt, nó cũng là một âm thanh. Cái chất của cái khoảng trống đó nó có đủ cái sức hấp dẫn mặt thị giác đối với người xem, chứ không có nó chỉ là một mảng phẳng. Ở đây có hai bức của anh, nếu mà nhìn về màu sắc cũng như là phong cách, bức này có cảm giác trừu tượng hơn nhiều so với bức này. Bức này thì nó không gian nó khá là phẳng và nó có một chút tả thực. Không biết là anh có thể chia sẻ thêm về từng cái giai đoạn sáng tác của mình. Thực ra đây không phải là hai cái giai đoạn sáng tác của tôi, mà bản thân là cái đối tượng bạn đang diễn tả nó đã gợi cho bạn được cái phong cách bút pháp. Thế thì ở đây là một bức về nông thôn.
Và bên cạnh này là một bức về phố Hà Nội. Cấu trúc của những cái phố cổ Hà Nội nó đã có cái nhịp của kiến trúc thì nó gần với những cái nghệ thuật ta gọi là trừu tượng, vì những cái mảng, những cái miếng, những cái đường nét nó rất mạnh và nó khỏe. Cũng trong cái thời điểm đấy thì tôi lại vẽ một cái cảnh tĩnh lặng của một làng quê, thì nó bắt buộc mình phải gợi tả hơn, nhiều hơn. Trong một thời kỳ bạn sáng tác có những cái tác phẩm nó sẽ mang một cái hơi hướng rất hiện đại, nhưng bên cạnh đó nó có một cái tác phẩm nó sẽ đi theo một cái cách gọi là cổ điển hơn một chút. Cái hướng sáng tác của tôi thì diễn tả những cái phong cảnh hoặc là những cái góc phố nó tĩnh lặng. Tôi sinh ra ở Hà Nội và tôi chứng kiến Hà Nội từ khi mà tôi còn là một cậu bé con cho đến bây giờ. Cái Hà Nội nó thay đổi rất là nhiều, và tất cả những cái ký ức của Hà Nội là tôi tái hiện lại trong cái thời gian mà tôi định làm cái triển lãm cá nhân lần thứ 2. Triển lãm đầu tiên thì vào năm 99, còn triển lãm thứ 2 của anh thì vào năm 2020, thì khoảng cách giữa hai triển lãm này là 21 năm. Quan điểm về sự đủ hay là sự chín, tính thời điểm trong từng lần mình xuất hiện với công chúng là gì? Công việc mà vẽ đối với tôi thì tôi vẽ hàng ngày. Ngày nào tôi cũng lên xưởng tôi làm việc ngoài những giờ lên lớp. Khi mình làm một cái dự án nào đó thì cái dự án đấy nó phải đủ đầy về cái concept. Từ cái triển lãm cá nhân lần thứ nhất năm 1999 tại Nam Sơn Gallery, và lần triển lãm thứ 2 là sau 21 năm, thì không phải là trong cái quãng thời gian đấy là tôi không có triển lãm nào. Tôi vẫn có rất nhiều những cái triển lãm theo nhóm và tham gia nhiều những hoạt động với các nghệ sĩ sơn mài quốc tế. Năm đầu tiên tôi làm triển lãm thì nó có cái tên là Góc riêng của tôi. Tôi bắt đầu từ sơn mài là năm 1995. Sau gần 5 năm trời tôi làm thì tôi nghĩ rằng là mình cũng phải đưa những cái tác phẩm của mình ra để xem người ta đánh giá như thế nào để mình đi tiếp. Và với cái triển lãm cá nhân lần thứ 2 này thì như tôi nói là tôi nghĩ là tôi đã đủ chín. Và tranh thì cũng nhiều, nhưng mà tôi chỉ chọn có độ khoảng 25 bức thôi, về những gì mà nó tĩnh lặng nhất mà mình đang nghĩ về Hà Nội. Và tôi đã bày một cái triển lãm và gần như là những phong cảnh Hà Nội với những cái góc riêng của mình, một cái hoài niệm và một cái gì mà nó cổ xưa nó đã mất đi. Làm riêng lẻ thì dễ hơn là làm một cái triển lãm mang tính công bố một cái quãng thực hành của mình nó như thế nào. Anh từng chia sẻ cảm hứng và sự đồng cảm trong tranh của mình với cả danh họa Gustav Klimt. Anh nói rằng là tranh của Klimt thì có không gian và tinh thần hòa sắc của sơn mài truyền thống Việt Nam. Vậy thì phong cách sơn mài của anh đã tiếp nối và có những phát kiến nào khác từ Klimt cũng như so với các thế hệ nghệ sĩ sơn mài đi trước? Tôi thì được biết Klimt khi mà được xem qua sách vở, tạp chí thôi. Bởi vì những cái năm 80 đa phần là tiếp cận những cái kiến thức, những cái thông tin đấy từ những cái tạp chí của Nga. Khi mà tôi nhìn thấy tranh của Klimt thì tôi đã thấy rằng là mê ngay, bởi vì là để cái tính Á Đông trong cái tác phẩm của ông ấy. Những nghệ sĩ châu Âu thì họ thường ít diễn tả những cái họa tiết, hoa lá. Trong tranh của ông ấy thì những cái chi tiết decor nó là những cái góp phần rất là quan trọng. Nó là cái ngôn ngữ một cách rõ ràng của Klimt mà không thể trộn lẫn được với người khác. Hoàn toàn nó là một cái bảng màu của sơn mài Việt Nam. Nhưng mà nó lại có cái hơi hướng của một cái nghệ thuật châu Âu nằm ở đó. Ông bố cục rất là hiền lành, không có những cái phá cách. Một cái bố cục rất cân đối, rất hàn lâm, rất là bài bản. Trong những cái tác phẩm đầu tiên trong đầu đời của chúng tôi về sơn mài, tôi cố tình lấy cái chi tiết đấy, lấy những cái mà tôi cho là rất là đắt trong những cái tác phẩm Klimt đưa vào tranh của mình. Sau đó thời kỳ thứ 2 thì tôi cũng mơ một ông nữa, một nghệ sĩ lớn nữa mà ông này cũng cùng thời với Klimt, đó là Egon Schiele. Những cái hình của ông ấy nó mang cái tính biểu hiện rất là mạnh. Trong một cái lớp sâu thẳm nào đó vẫn có cái tinh thần của hai cái nghệ sĩ mà tôi đã từng yêu mến vẫn nằm trong cái tác phẩm của mình, ở trong một cái lớp lam về mặt tinh thần. Em muốn hỏi một chút về cái hình tượng đám mây trong những tác phẩm của anh. Tại sao nó lại có cái bề mặt gồ ghề như vậy? So với những cái bối cảnh, khung cảnh xung quanh thì cái bề mặt nó khá là phẳng. Đây cũng là một cái cách làm việc mà chúng tôi kết hợp cái tinh thần của Bauhaus vào. Những cái giảng viên của thời đó nói với sinh viên rằng là các bạn bây giờ phải biết kết hợp các loại vật liệu mới. Các bạn phải biết đẩy những cái tính năng, và các bạn bây giờ phải biết rằng là làm cho những cái sự đối lập để nó tôn lên một cái giá trị về mặt thẩm mỹ. Soi chiếu sang bên một số ngành thiết kế khác cũng vậy, là khi
nó có một cái sự đối lập, bọn mình hay gọi là một cái gì nó nghịch đi một chút ấy, thì nó sẽ tạo cho cái người xem nó có một cái sự thích thú. Vì ngày xưa thực ra là nếu chúng ta vào trong bảo tàng chúng ta xem thì có một số cái tranh gọi là sơn đắp, nó đắp thêm hình nhưng mà nó vẫn là mượt mà, nó chỉ nổi lên thôi. Thế bây giờ ví dụ như mây nó không phải là phẳng nữa, thì ở đây cũng có xuất hiện rất là nhiều những cái tóc mà tôi làm nó sần sùi lên. Đấy cũng là một cái mà đẩy cái tính hiện đại vào cái tranh sơn mài truyền thống. Cái này không phải riêng tôi đâu mà cũng nhiều nghệ sĩ sơn mài cũng dùng cái thủ pháp này. Cái việc anh sử dụng màu, tức là những cái gam màu xanh, màu tím, làm thế nào để mình vẫn giữ được cái độ trong của màu mà nó không bị đục? Hình thì sẽ dựa trên lý trí để có thể làm lên hình, nhưng màu thì chỉ có từ cảm xúc của bạn ra thôi. Tất nhiên là tôi cũng có thử ở trong một cái gam lạnh cho sơn mài, vì là sơn mài thường làm gam lạnh thì không dễ như là những cái gam nóng. Khi bạn đi màu thì bạn dầm bạc vào trong từng lớp màu một, thì lúc ấy cái bạc nó sẽ là một cái sự lấp lánh cho từng lớp. Nhưng tôi lại không làm theo cách đó, bởi vì khi mà bạc ấy, thì nó là kim loại, sơn ta này thì lại có chất axit, thì một thời gian sau là cái bạc đấy nó bị cháy đi, nó đen đi. Thì tôi lại làm xong mỗi lớp một lần thì mình lại lót một cái lớp cánh rán mỏng lên trên đó. Bản thân cái lớp đó là lớp trong. Trên khi bạn để giữa cái lớp trong đấy ở giữa hai lớp thì nó sẽ tách hai cái lớp đó ra. Rất là tinh tế thôi. Nếu mà bạn để dày quá thì nó sẽ thâm. Bạn để mỏng quá thì nó sẽ không hiệu quả. Làm như thế thì rất là mất công, bởi vì là nếu như bạn vẽ 5 lớp thì trong 5 ngày bạn đã xong, nhưng bạn vẽ 5 lớp mà bạn lại lót như thế thì phải 10 ngày bạn mới xong. Nhiều khi tôi cũng bị không điều tiết được. Và nhiều khi nó còn phụ thuộc vào cái chất lượng của cái mẻ sơn đấy nữa. Với vai trò sáng lập cũng như là đồng chủ tịch của Asia Art Link, lý do khiến anh luôn thôi thúc và khuyến khích những hoạt động trải nghiệm với các lớp họa sĩ trẻ là gì? Cái Asia Art Link thì được thành lập từ năm 2007, bởi vì tôi được đi nhiều và tôi thấy rằng là rất là thiệt thòi cho các nghệ sĩ Việt Nam là rất là ít các cái cơ hội để có những cái hoạt động trong nước cũng như nước ngoài. Với cái vốn liếng mà tôi có về một tí về ngoại ngữ, có một chút những cái quan hệ bạn bè đồng nghiệp trên một số quốc gia, thế thì mình lập ra một cái nhóm. Cho đến bây giờ thì nó cũng được gần 20 năm. Hà Nội Art Connecting là một trong những cái hoạt động của Asia Art Link là có tiếng ở trên thế giới. Và trước cái sự kiện chúng tôi nhận được rất nhiều những cái thư yêu cầu là được tham gia. Đó là cái gió đảo chiều. Trước đây chúng tôi chỉ mong muốn để được đi ra ngoài, được có những lời mời. Nhưng bây giờ thì các nghệ sĩ quốc tế lại mong muốn được đến Việt Nam để làm việc. Nếu mà để tự mình đi thì rất là khó cho một nghệ sĩ trẻ, bởi vì họ tham gia được vào những sự kiện đó là không hề dễ. Và tôi thấy rằng là khi mình dạy thì mình thấy rất nhiều bạn trẻ rất là giỏi và họ rất có nhiệt huyết. Thế và người thầy nào thì cũng mong muốn là học trò của mình sau khi học xong phải phát triển, phải làm được nghề. Trong tất cả các hoạt động, tôi luôn luôn dành phải đến 50% cái thời lượng cũng như là cái số lượng nghệ sĩ cho các bạn nghệ sĩ trẻ tham gia. Có những bạn sinh viên đi với các hoạt động của chúng tôi khi đang là năm thứ 3. Thế và tôi đã đưa các bạn đi đứng ngang với các nghệ sĩ mà đã hoạt động nhiều năm. Em muốn hỏi rõ hơn về quy mô cũng như là cách vận hành của Asia Art Link. Cái Asia Art Link ấy thì là một cái tổ chức phi lợi nhuận. Cái hoạt động năm đầu thì các nghệ sĩ mà tham gia, các nghệ sĩ Việt Nam thì phải đóng tiền vào để tham gia để hoạt động. Các nghệ sĩ quốc tế thì phải trả tiền ở và trả tiền vé máy bay để sang đây để làm việc. Thế và đến năm thứ 3 thì chúng tôi bắt đầu cái tên Asia Art Link và Hà Nội Art Connecting thì bắt đầu mới được mọi người chú ý đến. Sau cái năm đó thì Bộ Văn hóa có đưa ra 10 gương mặt hoạt động nghệ thuật văn hóa tiêu biểu của năm, thì cái Hà Nội Art Connecting 3 năm 2017 là một trong 10 sự kiện văn hóa quốc gia, để thấy rằng là chúng tôi đang đi đúng hướng cái việc đấy. Và mỗi một quốc gia thì chúng tôi yêu cầu họ là luân phiên nhau làm cái Asia Art Link. Ví dụ như là Asia Art Link năm thứ nhất thì làm tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, năm thứ hai thì làm bên Thái, năm 2010 thì làm ở Philippines, năm 2012 thì làm ở Indonesia chẳng hạn. Và khi mà năm nay mình định hướng vào cái này thì mình yêu cầu leader là chọn cho tôi 1, 2 hoặc 3 nghệ sĩ với cái tinh thần này, với phong cách này. Là người dành nhiều tâm huyết cho các nhóm nghệ sĩ sơn mài, anh đánh giá thế nào về tư duy của giới nghệ sĩ trẻ hiện nay khi tiếp cận
chất liệu này? Đa phần là các họa sĩ trẻ. Họ ra và họ thử nghiệm cái chất liệu sơn truyền thống như là một loại vật liệu để làm nghệ thuật. Vì mình là một người giảng viên, mình chấp nhận rất là nhiều những cái thử nghiệm của các học trò. Thì có những bạn họ dùng sơn, họ vẽ, họ làm tác phẩm như một chất liệu tổng hợp. Thế nhưng mà tôi thì tôi lại thấy rằng là đấy là một cái điểm hay. Bởi vì có thể là họ sẽ tìm ra một cái diện mạo khác của sơn mài, của sơn ta. Thế còn thành công hay không thì vẫn còn phải đợi chờ cái sự lao động, cái nghiêm túc tìm tòi của cái người đó.